Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món cá hồi nướng mật ong, món ăn với lớp da giòn, thịt cá mềm, vị ngọt thanh của mật ong. Cá hồi nướng mật ong là một món ăn Âu Á hiện đại, kết hợp hài hòa giữa hương vị béo ngậy, giàu dinh dưỡng của cá hồi và vị ngọt thanh, thơm dịu của mật ong cùng với gia vị. Cách làm: nguyên liệu: 2 miếng phi lê cá hồi có da khoảng 400g, 3 muỗng canh mật ong nguyên chất, 2 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng cà phê dầu ô liu, 1/2 muỗng cà phê tỏi băm, 1/2 muỗng cà phê gừng băm tùy chọn, 1/4 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê tiêu xay, vài lát chanh tươi và thì là để trang trí và tăng hương vị. Rau củ ăn kèm: măng tây, bông cải xanh hoặc khoai tây. Các bước: cá hồi rửa sạch, dùng khăn giấy thấm khô hoàn toàn. Rắc một chút muối và tiêu lên cả hai mặt miếng cá. Măng tây, bông cải xanh rửa sạch, luộc sơ qua. Khoai tây gọt vỏ, cắt miếng vừa ăn và luộc chín. Trong một chén nhỏ, trộn đều mật ong, nước tương, dầu hào, dầu ô liu, tỏi băm và gừng băm. Khuấy đều cho hỗn hợp hòa quyện, nếm thử và điều chỉnh độ mặn ngọt cho vừa khẩu vị. Làm nóng lò nướng ở nhiệt độ 200 độ hoặc LNOI trên không dầu ở 180 độ. Đặt miếng cá hồi lên khay nướng đã lót giấy nến hoặc giấy bạc, lưu ý đặt mặt ra xuống dưới. Phết một lớp mỏng nước sốt mật ong đã pha lên bề mặt thịt cá, phần không có da. Giữ lại khoảng một nửa lượng sốt để phết sau. Nướng cá khoảng 10 phút. Sau lấy khay cá ra, phết đều phần nước sốt mật ong còn lại lên bề mặt cá. Cho cá trở lại lò nướng và nướng thêm khoảng 5 phút nữa, hoặc cho đến khi cá chín vàng, lớp sốt caramel hóa nhẹ và da cá giòn. Có thể nướng kèm rau củ, cho rau củ đã sơ chế vào khay và nướng cùng cá ở giai đoạn 2. Trình bày và thưởng thức: gắp cá hồi đã nướng ra đĩa, dưới một chút nước sốt mật ong còn lại. Lưu ý giữ nguyên miếng cá để lớp da được giòn. Bày rau củ ăn kèm bên cạnh. Tê trang trí bằng một lát chanh và vài cọng thì là tươi. Cá hồi nướng mật ong nên thưởng thức ngay khi còn nóng. Vị ngọt mặn của sốt hòa quyện với thịt cá béo mềm cùng lớp da giòn sẽ mang đến trải nghiệm ẩm thực tuyệt vời. Những điều lưu ý: thấm khô cá, giúp lớp da cá trở nên giòn hơn khi nướng. Nhiệt độ nướng 190 độ giúp cá chín nhanh và lớp da giòn. Không nên nướng quá lâu vì cá hồi sẽ bị khô. Cá chín tới là khi phần thịt chuyển từ màu cam trong sang màu hồng đục, chỉ nên phết sốt mật ong ở giai đoạn cuối hoặc phết làm 2 lần. Nếu phết quá nhiều mật ong ngay từ đầu, mật ong dễ bị cháy khét trước khi cá chín. Đặt cá với mặt da tiếp xúc trực tiếp với khay nướng, mặt da xuống dưới khi nướng nếu bạn muốn da cá giòn hơn. Trang trí thì là loại thảo mộc rất hợp với cá hồi, giúp tăng hương thơm đáng kể cho món ăn. Cá hồi nướng mật ong là một món ăn Âu Á hiện đại, kết hợp hài hòa giữa hương vị béo ngậy, giàu dinh dưỡng của cá hồi và vị ngọt thanh, thơm dịu của mật ong cùng với gia vị. Món ăn này có cách chế biến đơn giản, nhanh chóng nhưng lại mang đến thành phẩm vô cùng hấp dẫn. Lớp da cá giòn rụng, phần thịt bên trong mềm mọng và nước sốt mật ong caramel hóa bóng bẩy, đậm đà, rất thích hợp cho các bữa ăn gia đình ấm cúng hoặc bữa tiệc nhẹ. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin chào tạm biệt và chúc các bạn có những bữa ăn thật ấm cúng và ngon miệng. Hẹn gặp lại trong video chia sẻ món ăn hấp dẫn tiếp theo.